Xin chào tất cả mọi người. Mọi người biết không, trong suốt thời gian vừa qua khi việc làm đạo diễn cũng như là biên đạo múa thì việc có một cái cơ hội là được đi rất là nhiều nơi để tham gia huấn luyện, để đào tạo, để giảng dạy và nhất là để chấm thi rất nhiều các cuộc thi văn nghệ. Và có một cái hiện trạng xảy ra đó chính là rất là nhiều các bạn biên đạo khi mà dựng các tiết mục thi văn nghệ thì các bạn lại hay nhầm lẫn giữa dân tộc này với dân tộc khác. Các bạn hay đem động tác của dân tộc này lại gắn vào âm nhạc của dân tộc khác, hay là lấy âm nhạc của dân tộc khác lại mặc trang phục của dân tộc khác nữa. Và khi mà việc hỏi thì các bạn có chia sẻ và tâm sự rằng là các bạn cũng rất là muốn dựng đúng, rất là muốn múa đúng, nhưng mà các bạn lại không có một cái tư liệu nào để mà học tập, để mà tham khảo, để làm đúng hơn. Và chính vì thế mà ngày hôm nay Lê Việt cùng với các nghệ sĩ múa đến từ Đoàn Nghệ thuật Dân tộc Hiện đại Ngọc Trai Việt đã làm một cái series các bài tập để hướng dẫn cho các bạn biết về các động tác căn bản trong múa dân gian dân tộc Việt Nam. Và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé. Các bạn thân mến, các bạn đã biết là Việt Nam chúng ta có 54 dân tộc anh em. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng với nhau học các động tác múa cơ bản của dân tộc Kinh. Người Việt hay người Kinh là một dân tộc hình thành tại khu vực địa lý mà ngày nay gọi là miền Bắc Việt Nam. Đây là dân tộc chính chiếm khoảng 82,6% dân số nước ta và được gọi tên chính thức là dân tộc Kinh, để phân biệt với những dân tộc thiểu số khác tại Việt Nam. Người Kinh sinh sống trên khắp lãnh thổ Việt Nam, tập trung chủ yếu tại đồng bằng, lưu vực các con sông lớn và thành thị. Trang phục người Kinh xa xưa ở mỗi miền cũng có phần khác nhau. Trong múa dân gian dân tộc Kinh, ta thường thấy sử dụng các loại trang phục như áo dài, áo tứ thân, áo the, áo năm thân, áo yếm, váy đụp, áo bà ba, vân vân, đã được cách điệu sân khấu cho thêm phần đẹp mắt và nghệ thuật. Xin chào mọi người, ngày hôm nay thì Lê Việt sẽ hướng dẫn các bạn múa cùng với hai nghệ sĩ, đó chính là nghệ sĩ Mariam và nghệ sĩ Hồng Duyên. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu bài tập đầu tiên. Trước khi các bạn đến với các động tác căn bản của dân tộc Kinh thì các bạn phải biết bàn tay khi múa của người dân tộc Kinh sẽ như thế nào. Xin được giới thiệu với các bạn, đây là bàn tay của người dân tộc Kinh. 4 ngón tay mình phải khép lại, nằm ngang. Ngón cái của mình thì phải khép lại, phải bóp gọn cái này lại. Đây là bàn tay. Các bạn thân mến, trước khi các bạn muốn học múa dân gian dân tộc Việt Nam thì các bạn phải biết các hướng trong múa, và chúng ta có 8 hướng múa. Nếu như mình đang đứng ngay sân khấu và mình nhìn về phía khán giả thì hướng nhìn về khán giả đó chính là hướng 1. Hướng xéo bên tay phải đó chính là hướng 2. Hướng thẳng bên tay phải bên cạnh mình đó chính là hướng 3. Hướng xéo thêm một miếng nữa thì đó chính là hướng 4. Hướng ngay phía sau lưng mình nhìn ngược lại đó chính là hướng 5. Xéo thêm một chút xíu nữa đó chính là hướng 6. Bên tay trái mình đó chính là hướng 7. Và xéo về bên trái phía trước này đó chính là hướng 8. Chúng ta có 8 hướng thôi nhé. Với bài tập đầu tiên là các thế tay căn bản của múa dân gian dân tộc Kinh. Thế 1 sẽ như thế này. 1, 2, 3, 4. Hai bàn tay sẽ dựng đứng trước ngực và cách chấn thủy một gang tay. Thế 2 sẽ như thế này. 5, 6, 7, 8. Hai bàn tay sẽ để hai bên và ngang với tầm mắt của mình. Mũi tay sẽ hướng về hướng 2 và hướng 8. Thế 3 sẽ như thế này. 2, 2, 3, 4. Hai bàn tay sẽ đưa tròn lên phía trên trước đỉnh đầu của mình. Thế 4 sẽ như thế này. 5, 6, 7, 8. Một tay phía trên và một tay phía dưới. Thế 4 có hai bên, bên phải hoặc là thế 4 bên trái. Còn thế 5 sẽ như thế này. 2, 2, 3, 4. Còn thế 6 sẽ như thế này. 5, 6, 7, 8. Nào, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau luyện tập nhé. Chuẩn bị. Bắt đầu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bây giờ mình sẽ cùng làm ngược lại nhé các bạn. Chuẩn bị. Bắt đầu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nào, các bạn hãy cùng luyện tập để nhớ các thế tay của múa dân gian dân tộc Việt Nam, dân tộc Kinh mình nhé. Các bạn đã biết được các hướng cũng như là các thế tay trong múa dân gian dân tộc Việt Nam rồi đúng không? Thế nhưng mà chúng ta hay thường mắc những cái lỗi nhỏ khi mà chúng ta đứng các cái thế tay khác nhau. Và bây giờ sẽ là một vài cái lỗi nhỏ như sau. Thứ nhất là ở thế 1 thì một vài bạn sẽ đứng như thế này. Có bạn thì bị kẹp hai cái tay lại, nó sẽ không đẹp mọi người ạ. Mình phải mở cái tay ra chút xíu. Rồi bàn tay mình phải dựng đứng lên. Rồi mình sẽ thả cái vai xuống, mình không được nhô lên như vậy, mình sẽ đứng thẳng lên như vậy. Nha, không đúng, phải là như vậy. Như vậy, không đúng, phải là như vậy. Nào, mình cùng làm lại nha. Thế 1, đưa lên. 2 cùi chỏ phải mở ra, thả vai xuống thẳng lưng lên. Đúng rồi, các bạn nhớ chưa? Một cái lỗi nữa đó chính là khi mình đưa tay lên thế 2 thì các bạn sẽ bị như thế này. Như bạn hay bị nhô vai, mình phải thả cái vai xuống thì nó mới đẹp. Một số bạn thì sẽ bị là hai cái mũi tay nó sẽ đưa sang hai bên thì nó cũng không có đẹp lắm, mà mình phải đưa hai mũi tay xéo về hướng 2 và hướng 8. Một số bạn thì sẽ bị là đóng hai khuỷu tay lại quá, mình sẽ mở ra chút xíu thì nó mới đẹp được. Đúng rồi, và nhớ là phải thả vai xuống và thẳng lưng lên. Thì đó mới là hướng 2 chính xác và đẹp. Hy vọng rằng các bạn sẽ làm được các thế tay căn bản của múa dân gian dân tộc Việt Nam và sẽ không phải mắc những cái lỗi như vậy nhé. Và nếu như các bạn muốn trở thành một diễn viên múa chuyên nghiệp hay là một biên đạo múa thì các bạn hãy đến học ở những ngôi trường dạy chuyên nghiệp. Lê Việt xin được giới thiệu với các bạn một vài những địa điểm dạy chuyên nghiệp trong cả nước mình. Và xin hẹn gặp lại các bạn trong tập 2 của chương trình với chủ đề Guộn Ngón. Và các bạn nhớ nhé, đây chỉ là series cho các bạn tham khảo. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.